Bạn còn nhớ cảm giác ôm một xấp hồ sơ dày cộp chen chúc trong phòng công chứng, ngồi đợi đến mỏi lưng chỉ để nghe một câu thiếu xác nhận độc thân, mời anh chị bổ sung không? Những dấu đỏ chằng chịt từng là cánh cổng duy nhất đi qua một giao dịch nhà đất, nhưng cánh cổng ấy đang dịch chuyển. Bộ Công an đề xuất cho phép mua bán, tặng cho, sang tên nhà đất và cả xe cộ mà không cần công chứng, thay vào đó là xác thực trực tuyến qua VNeID và chữ ký số. Nghe như chuyện đùa, nhưng đó là mảnh ghép tiếp theo của cuộc cách mạng hành chính, từ giấy tờ sang dữ liệu. Cơ chế mới hình dung rất đơn giản, người dân đăng nhập cổng dịch vụ công, xác thực VNeID mức 2, ký hợp đồng điện tử, phần còn lại để hệ thống lo. Máy chủ âm thầm đối chiếu danh tính, tình trạng hôn nhân, hộ tịch, thông tin kết hôn, ly hôn, quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà, đăng ký phương tiện với 4 cơ sở dữ liệu quốc gia. Nếu mọi điểm khớp, hồ sơ được chuyển thẳng đến cơ quan có thẩm quyền để phê duyệt trực tuyến. Không bản photo, không dấu phường, không còn xin chứng sao nộp vòng vòng, chỉ vài cú click. Đừng nghĩ đây là bài toán thuần tiện lợi. Nền tảng của đề xuất là một triết lý quản trị mới, công dân không phải xuất trình những gì nhà nước đã có. Khi dữ liệu của bạn đã được xác thực trong hệ thống, chính dữ liệu ấy là giấy tờ sống. Và khi giao dịch diễn ra, hệ thống đóng vai công chứng viên số, kiểm tra quyền sở hữu, phát hiện thế chấp hoặc tranh chấp, xác minh tình trạng hôn nhân, ghi vết mọi thao tác và mã hóa hợp đồng để không thể sửa đổi trái phép. Bỏ công chứng giấy không có nghĩa bỏ kiểm soát, ngược lại, kiểm soát được dời lên tầng dữ liệu, nơi thuật toán làm việc thay cho con dấu. Và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Thực tế đã có màn dạo đầu. Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm sang tên xe qua VNeID và nhận phản hồi rất tích cực, nhanh, gọn, không mất phí công chứng, hồ sơ lưu trữ tự động. Nếu một giao dịch phương tiện còn làm được như thế, tại sao giao dịch nhà đất vốn nhiều rủi ro hơn lại không thể? Câu trả lời nằm ở cách thiết kế lưới an toàn. Hệ thống số không chỉ biết gật đầu khi khớp dữ liệu, nó cũng biết nghi ngờ. Nếu phát hiện thông tin lệch, dữ liệu hôn nhân chưa đồng bộ, tài sản đang thế chấp hoặc có dấu hiệu tranh chấp, hệ thống có quyền yêu cầu quay về công chứng truyền thống. Nghĩa là bỏ bắt buộc chứ không bỏ tuyệt đối, người dân đi lối thông thoáng nhưng vẫn còn cửa an toàn khi cần. Lợi ích nhìn thấy ngay lập tức. Mỗi năm Việt Nam có hàng triệu giao dịch nhà đất và phương tiện. Chỉ cần mỗi hồ sơ bớt vài giờ chờ công chứng, bớt vài trăm nghìn đến cả triệu đồng phí, bớt cả chục bản photo, số giờ và số tiền xã hội tiết kiệm được là khổng lồ. Quan trọng hơn, minh bạch tăng lên. Giao dịch online để lại dấu vết số ở từng bước, làm mòn đi đất sống của sự nhiêu khê và xin cho. Với nhà nước, đây là cơ hội quản lý thuế, tài sản, sở hữu theo thời gian thực, ngăn chặn giao dịch giả, rửa tiền qua bất động sản, giảm áp lực nhân sự và lưu trữ. Khi dân cư, đất đai, hộ tịch, phương tiện nói chuyện với nhau, mỗi hợp đồng trở thành một bản ghi tin cậy, truy xuất tức thì. Dĩ nhiên, không có cuộc chuyển mình nào không có rủi ro. Dữ liệu sai bằng hợp đồng sai. Chỉ một dòng nhập nhầm tình trạng hôn nhân, một trường thông tin chưa được đồng bộ cũng đủ làm tắc giao dịch. Bởi vậy mới có chiến dịch 90 ngày đêm quét sạch và chuẩn hóa dữ liệu trên toàn quốc, hôn nhân phải rõ, đất đai phải đúng, nhân thân phải chuẩn. Tầng hạ tầng số sạch sẽ là nền móng cho mọi tiện ích bạn mong chờ. Một mối băn khoăn khác là niềm tin vào chữ ký số. Cả thập kỷ nay, nhiều người vẫn quen ký tay, đóng dấu đỏ, trông thấy mới tin. Chuyển sang ký số, lưu online đòi hỏi nâng cấp thói quen và kỹ năng, biết xác thực VNeID, biết bảo vệ tài khoản, biết lưu trữ hợp đồng điện tử, biết kiểm tra tình trạng pháp lý của tài sản ngay trên điện thoại. Nói cách khác, kỹ năng công dân số không còn là thứ nên có, mà là phải có. Và khi niềm tin pháp lý chuyển từ màu mực đỏ sang mã hóa xanh, an ninh mạng không còn là câu chuyện kỹ thuật thuần túy, đó là công chứng viên vô hình, là tường lửa bảo vệ quyền lợi người dân. Hãy thử hình dung con đường mới được lát phẳng, bạn mở ứng dụng dịch vụ công, tra cứu lô đất trên bản đồ số, hệ thống tự hiển thị quy hoạch, tình trạng thế chấp, lịch sử giao dịch. Bạn và bên kia ký hợp đồng bằng chữ ký số. Hồ sơ bay vào đường ống dữ liệu, qua trạm thuế, trạm tài nguyên, trạm lưu trữ. Mỗi trạm chỉ mất vài phút vì máy móc đã đối chiếu xong xuôi. 1-2 ngày sau, bạn nhận chứng nhận sở hữu điện tử gắn mã QR, giá trị pháp lý đầy đủ như sổ đỏ truyền thống. Không con dấu, không hàng đợi, không thiếu dấu phường. Mọi thứ minh bạch, truy vết được, kiểm tra lại bất cứ lúc nào. Điểm đáng nói là, khi chi phí thủ tục giảm, dòng vốn lưu thông nhanh hơn.
Nhà đầu tư không chôn thời gian trong giấy tờ, ngân hàng giảm rủi ro nhờ dữ liệu tức thời, doanh nghiệp tiết kiệm chi phí giao dịch xã hội, thứ phí ẩn lâu nay làm mòn hiệu quả. Một thay đổi kỹ thuật kéo theo hiệu ứng kinh tế và đạo đức công vụ, kỷ luật dữ liệu thay thế duyên nợ con dấu. Cũng cần thẳng thắn, không cập nhật VNAD, không chuẩn hóa thông tin, bạn sẽ bị bỏ lại. Cuộc chơi số phẳng cho mọi người, nhưng cũng nghiêm khắc. Ai lười cập nhật sẽ thấy bất tiện, ai chủ động sẽ đi nhanh. Trật tự mới này không phân biệt bạn ở thành thị hay nông thôn, nó chỉ hỏi dữ liệu của bạn đã sạch, đã đúng, đã sẵn sàng chưa. Ở góc độ pháp lý, đây còn là một cuộc tái định nghĩa niềm tin xã hội. Suốt nhiều thập kỷ, chúng ta quen tin vào dấu đỏ, có dấu là yên tâm. Nhưng dấu đỏ cũng từng bị làm giả, hồ sơ giấy từng bị chỉnh sửa, chữ ký tay từng bị mạo danh. Khi mọi thứ chuyển lên dữ liệu, niềm tin không dựa vào cảm tính của mắt người, mà dựa vào tính bất biến của bản ghi số, vào cơ chế xác thực đa lớp, vào chuẩn mã hóa và kiểm toán hệ thống. Niềm tin ấy lạnh lùng hơn, nhưng bền hơn. Bạn có thể hỏi, nếu hệ thống bị tấn công thì sao? Câu hỏi đúng. Câu trả lời phải là một kiến trúc phòng thủ nhiều lớp, mã hóa đầu, cuối, phân quyền chặt chẽ, giám sát bất thường, kiểm thử xâm nhập định kỳ, cơ chế khóa tài khoản khẩn cấp, khôi phục bằng sinh trắc học. Mỗi hợp đồng phải mang một mã định danh giao dịch duy nhất, mỗi thay đổi phải để lại dấu vết, mọi truy cập phải có lock và thời hạn lưu trữ. Nền an ninh mạng quốc gia vì thế không còn là chi phí, mà là hạ tầng thiết yếu như đường xá, điện nước của kỷ nguyên dữ liệu. Đại biểu Quốc hội từng nói rất gọn, khi giấy tờ của người dân đã sống trong cơ sở dữ liệu quốc gia, nhà nước phải có trách nhiệm dùng đúng dữ liệu ấy để phục vụ họ, chứ không bắt họ chạy vòng để chứng minh lại điều nhà nước đã biết. Lời khẳng định ấy không chỉ là một quan điểm quản trị, đó là lời hứa với hàng triệu người từng xếp hàng chờ công chứng. Cuối cùng, điều thuyết phục nhất không nằm ở những dòng quy định, mà ở trải nghiệm. Khi bạn thực sự mua nhà chỉ bằng vài cú click, khi quá trình từ đăng nhập, xác thực, ký số, phê duyệt đến nhận kết quả diễn ra mượt như đặt vé máy bay, bạn sẽ hiểu vì sao thế giới đang rời xa giấy tờ. Và có thể, vào ngày nhận được chứng nhận sở hữu điện tử đầu tiên, bạn chợt nhớ lại hành trình ngày xưa, chạy dấu, chạy xác nhận, chạy bản sao, rồi mỉm cười, vì những bước chạy ấy đã lùi về quá khứ. Nếu chính sách thành công, xã hội tiết kiệm hàng triệu giờ, hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm, nhà nước bớt gánh nặng giấy tờ, người dân bớt khổ vì thủ tục. Nếu thất bại, dữ liệu bẩn sẽ thử thách niềm tin. Nhưng ngay cả thế, mỗi cú click tiện hơn hôm nay vẫn là một bước đẩy lùi sự nhiêu khê của hôm qua. Cải cách đôi khi đến từ những điều rất nhỏ, một tài khoản VNAD được xác thực, một hợp đồng ký số trơn tru, một hồ sơ nộp, duyệt, nhận kết quả ngay trên điện thoại. Thời của dấu đỏ hơn vàng đang nhường chỗ cho dấu xanh của dữ liệu. Con dấu từng là biểu tượng quyền lực của quản trị thủ công, dữ liệu nay trở thành ngôn ngữ của một nền hành chính văn minh. Khi chúng ta dám thay đổi thói quen để tin vào hệ thống, tin vào chuẩn, tin vào lock và mã, chúng ta cũng đang giải phóng người dân khỏi những sợi dây vô hình buộc vào tập giấy cũ. Và biết đâu, không lâu nữa, câu đi công chứng sẽ biến mất khỏi checklist giao dịch của bạn, sẽ nhường chỗ cho một thói quen mới, đăng nhập, xác thực, ký số. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho mình xin một like nha. Cảm ơn quý vị và các bạn.